Xin chào các bạn. Đức, tên chính thức là Cộng hòa Liên bang Đức. Đây là một quốc gia ở Bắc và Trung Âu. Với dân số là 83.157.000 người, Đức là quốc gia đông dân thứ hai ở châu Âu, chỉ sau Liên bang Nga, và có diện tích rộng 357.114 km², rộng hơn diện tích Việt Nam khoảng 7%. Lãnh thổ của Cộng hòa Liên bang Đức được bao quanh bởi 9 quốc gia, bao gồm Đan Mạch, Ba Lan, Cộng hòa Séc, Cộng hòa Áo, Thụy Sĩ, Pháp, Bỉ, Luxembourg và Hà Lan. Đức là quốc gia có tương đối ít tài nguyên thiên nhiên, phần lớn phụ thuộc vào nhập khẩu nguyên liệu thô. Các nguồn tài nguyên quan trọng của Đức bao gồm gỗ, than bitum, than non, uranium, quặng sắt, kali, niken và đồng. Trong đó, than được coi là nguồn tài nguyên quan trọng nhất của đất nước. Trữ lượng than của Đức ước tính chiếm gần 5% tổng trữ lượng của thế giới. Đây là nguồn năng lượng chủ chốt của quốc gia này kể từ khi bắt đầu cuộc cách mạng công nghiệp. Nó cũng góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế của đất nước sau khi chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc. Ngoài ra, gỗ cũng là một nguồn tài nguyên đáng quý của Đức. Quốc gia này có khoảng 150.000 công ty gỗ với hơn 1,2 triệu lao động làm việc trong lĩnh vực này. Tính tới năm 2020, Đức là nền kinh tế lớn nhất châu Âu và đứng thứ tư toàn cầu, chỉ sau Hoa Kỳ, Trung Quốc và Nhật Bản, với GDP danh nghĩa lên tới 3.800 tỷ USD. Theo đó, GDP bình quân đầu người là 45.697 USD. Trong đó, ngành dịch vụ đóng góp khoảng 73,5% tổng GDP, ngành công nghiệp và xây dựng chiếm khoảng 24,4% GDP và nông nghiệp chiếm khoảng 2,1% GDP. Về hành chính, Đức là một nhà nước liên bang bao gồm 16 tiểu bang, mỗi bang đều có hiến pháp riêng của mình. Trong đó, Berlin là thủ đô và cũng là thành phố lớn nhất của đất nước với tổng diện tích là 892 km² và dân số ước tính đến năm 2020 là khoảng 3.664.000 người. Nó cũng đóng vai trò là một tiểu bang của đất nước Cộng hòa Liên bang Đức. Thành phố lần đầu tiên được đề cập trong một tài liệu vào thế kỷ thứ 13. Từ năm 1417 đến năm 1701, Berlin là thủ đô của công quốc Mark-Brandenburg trong đế chế La Mã Thần Thánh. Sau đó là Vương quốc Phổ 1701 đến 1918, đế chế Đức 1871 đến 1918, Cộng hòa Weimar 1919 đến 1933 và Phát xít Đức 1933 đến 1945. Sau chiến tranh thế giới thứ hai, thành phố bị chia cắt thành hai nửa là Đông Berlin và Tây Berlin. Đến khi bức tường Berlin sụp đổ vào năm 1989 và sự thống nhất của nước Đức vào năm 1990, thì tới năm 1991, Hạ viện Đức ban hành nghị quyết thủ đô và tuyên bố rằng Berlin là thủ đô liên bang và cũng là nơi đặt trụ sở của Hạ viện và chính phủ liên bang. Ngày nay, Berlin là một thành phố hiện đại và lộng lẫy bậc nhất của thế giới. Nó cũng là trung tâm kinh tế, chính trị, văn hóa, truyền thông và khoa học của đất nước, với 3 địa điểm được công nhận là di sản thế giới bao gồm đảo bảo tàng, các cung điện và công viên của Potsdam và Berlin, và khu nhà ở theo chủ nghĩa hiện đại ở Berlin. Không chỉ là thành phố hiện đại, Berlin còn là thành phố xanh theo đúng nghĩa, với khoảng 431.000 cây xanh, 2.500 công viên và hơn 71.000 khu vườn lớn nhỏ. Về địa hình, với lãnh thổ trải dài từ dãy Alps qua đồng bằng Bắc Âu đến biển Bắc và biển Baltic, nước Đức có thể chia thành 4 vùng địa lý riêng biệt, bao gồm vùng đất thấp ở phía Bắc, vùng cao nguyên trung tâm, vùng núi phía Nam, cuối cùng là mũi đất Alpine và dãy núi Alps. Đầu tiên là vùng đất ở phía Bắc. Đây là một phần của đồng bằng Bắc Âu rộng lớn, có địa hình tương đối bằng phẳng và bị chia cắt bởi nhiều vũng lầy và sông suối. Khu vực này chiếm khoảng 1/3 diện tích cả nước, trải dài từ thành phố Emden qua thành phố Hanover tới Berlin và thành phố Frankfurt. Hầu hết khu vực này đều ở độ cao từ 100 đến 200 mét so với mực nước biển. Nhìn chung đất ở đây chủ yếu là cát, sỏi và đất sét nên không thuận lợi cho việc trồng trọt. Các thung lũng ở lưu vực sông Eber được cho là vùng đất màu mỡ nhất và là nơi tập trung chủ yếu của các hoạt động nông nghiệp của người dân. Ngoài ra, khu vực này còn có các vùng đất ngập nước và đầm lầy được tìm thấy ở gần biên giới với Hà Lan và dọc theo bờ biển Frisian. Khu vực thứ hai là cao nguyên trung tâm. Địa hình khu vực này chủ yếu là những ngọn đồi, núi thấp, thường có độ cao dưới 1.100 m. Một số được hình thành do các hoạt động núi lửa cổ đại. Phần phía tây của khu vực được đặc trưng bởi khối núi Guinness Massif. Nó bao gồm các khối đá phiến khổng lồ nằm trên độ cao có trung bình từ 400 đến 900 m so với mực nước biển. Bên cạnh đó, ở cao nguyên trung tâm còn có lưu vực Thuringen là một trong những vùng đất nông nghiệp giàu có nhất nước Đức. Nó kéo dài hơn 100 km, với cây trồng chủ yếu là khoai tây, ngũ cốc và các loại trái cây. Ngoài ra, khu vực này còn được bao phủ bởi những cánh rừng trù phú, phần lớn đều được bảo tồn và trở thành các vườn quốc gia quan trọng của đất nước. Vườn quốc gia Harz là một trong số đó. Đây là khu vực bảo tồn thiên nhiên có diện tích 247 km², với 95% diện tích là rừng, trong đó chiếm phần lớn là rừng cây vân sam,
cây sồi và các loại cây bụi. Vườn quốc gia này cũng là nơi sinh sống của các loài động vật quý hiếm như chim cổ trắng, cò đen, chim ưng, mèo rừng và đặc biệt là linh miêu Á Âu. Khu vực thứ ba là vùng núi phía nam của đất nước. Rừng đen là một cảnh quan đặc trưng của khu vực này. Nó là một chuỗi các dãy núi, thung lũng và sông hồ rộng khoảng 6.009 km², trải dài từ sông Gainer đến Kaisgau và được bao phủ bởi những cánh rừng rậm. Trong đó, Fatberg là ngọn núi cao nhất ở khu vực. Nó có độ cao 1.493 m so với mực nước biển. Tại đây có hàng chục ngôi làng, thị trấn nép mình trong rừng, tạo nên một vẻ đẹp yên bình và quyến rũ. Các đồng bằng sông Gainer, sông Main và sông Neckar, những vùng màu mỡ nhất ở khu vực này, thích hợp cho việc phát triển nông nghiệp, đặc biệt là trồng cây ăn quả và nho để làm rượu vang. Khu vực địa lý cuối cùng ở Đức là mũi đất Alpine và dãy Alps. Đây là khu vực thưa dân nhất của đất nước. Nó bao gồm phần lớn bang Bayern và bang Baden-Württemberg. Giống như vùng đất thấp ở phía Bắc, phần mũi đất Alpine về cơ bản là những vùng đất trũng chứa đầy sỏi, cát và đất sét. Đất ở đây nhìn chung đều khô cằn, nghèo dinh dưỡng nên cảnh quan chủ yếu là những đồng cỏ rộng lớn. Dãy Alps chiếm một phần nhỏ của lãnh thổ nước Đức, bao gồm một dãy núi hẹp chạy dọc theo biên giới với Thụy Sĩ và Áo. Tại đây có đỉnh núi cao nhất cả nước là Zugspitze ở độ cao 2.962 m so với mực nước biển. Ngọn núi này bao gồm một cao nguyên đá vôi với nhiều hang động và những dòng sông bằng rộng lớn ở hai bên sườn của nó. Khác với cảnh quan thơ mộng và bình yên ở vùng núi phía nam, những ngọn núi ở khu vực này có phần hùng vĩ khiến người ta muốn chinh phục nhiều hơn. Về khí hậu, phần lớn nước Đức có khí hậu ôn hòa. Vùng Tây Bắc và ven biển được đặc trưng bởi khí hậu Đại Tây Dương với mùa hè mát mẻ và mùa đông ấm áp. Xa hơn trong đất liền, khí hậu mang tính chất lục địa với mùa hè nóng hơn và mùa đông lạnh hơn. Nhiệt độ trung bình hàng năm của đất nước là khoảng 9 độ C. Ngoại trừ ở những nơi có sự thay đổi địa hình đột ngột do độ cao gây ra, thì nhiệt độ trung bình hàng năm ở các vùng trong cả nước đều gần như bằng nhau. Trong đó tháng Giêng là tháng lạnh nhất với nhiệt độ trung bình vào khoảng 1,6 độ C ở phía Bắc và xuống đến âm 2 độ C ở phía Nam. Còn tháng 7 là tháng ấm nhất với nhiệt độ trung bình từ 16 đến 18 độ C. Lượng mưa trung bình năm ở đất nước chỉ dao động từ 600 đến 800 mm, nhưng ở các vùng phía Nam có lượng mưa lên tới 2.000 mm mỗi năm. Và ở thành phố Mainz là lượng mưa thấp nhất với khoảng 400 mm mỗi năm. Về sông ngòi, hầu hết các con sông ở Đức đều chảy theo hướng Đông Nam, Tây Bắc và đổ vào biển. Một số con sông ngoại lệ như sông Danube hình thành trong rừng đen, chảy theo hướng Đông Nam qua bang Bayern trước khi chảy vào lãnh thổ Áo và đổ ra Biển Đen. Sông Gainer là sông dài nhất và quan trọng nhất của Đức. Nó bắt nguồn từ Thụy Sĩ, chạy về phía tây của rừng đen để rẽ vào vùng cao nguyên trung tâm của Đức. Nó đóng vai trò quan trọng trong việc cung cấp phù sa cho đất canh tác cũng như nguồn tưới tiêu để phục vụ cho hoạt động nông nghiệp của người dân. Về thành phần dân tộc và ngôn ngữ, trước năm 1950, quốc gia này chủ yếu do người Đức chiếm đóng và rất ít dân tộc thiểu số. Vào giữa những năm 1950, nhiều người nước ngoài bắt đầu nhập cư vào Đức để làm công nhân hoặc tìm kiếm điều kiện sống tốt hơn. Theo thời gian, số lượng người nhập cư ngày càng gia tăng, họ dần dần trở thành một nhóm dân tộc thiểu số của đất nước. Cho tới ngày nay, người Đức vẫn là nhóm dân tộc đông nhất, chiếm khoảng 80% dân số và tiếng Đức cũng là ngôn ngữ chính của quốc gia. Các nhóm dân tộc thiểu số đã ở nước Đức trong nhiều thập kỷ, chiếm khoảng 9% dân số, bao gồm người Đan Mạch ở bang Schleswig-Holstein, người George, người Roma, người Sinti, người Frisia. Còn các nhóm người nhập cư tại Đức hiện chiếm khoảng 11%, bao gồm người Thổ Nhĩ Kỳ chiếm 3,7%, người Ba Lan chiếm 1,9%, người Nga chiếm 1,5%, người Ý chiếm 1%, còn lại là các nhóm dân tộc nhỏ khác. Về tôn giáo, Cơ đốc giáo là tôn giáo phổ biến ở Đức. Nó được du nhập vào khu vực của Đức hiện đại vào khoảng 300 năm sau công nguyên. Khi đó, lãnh thổ nước Đức còn là một phần của đế chế La Mã. Tới thế kỷ thứ 5, các bộ lạc Germanic đã bắt đầu chuyển sang Cơ đốc giáo và khu vực này đã được Cơ đốc hóa hoàn toàn vào thời Charlemagne trong thế kỷ thứ 8 và 9. Cho tới ngày nay, 55% dân số Đức theo Cơ đốc giáo, nhưng chỉ khoảng 20% trong số đó là tin hoàn toàn vào Chúa. Ngoài ra, Hồi giáo là tôn giáo lớn thứ hai tại Đức, chiếm 6,5% dân số, Chủ nghĩa vô thần chiếm 37,7% dân số, còn lại 0,8% dân số theo các tôn giáo khác. Như thường lệ, 5 phút thôi sẽ gợi ý cho các bạn những địa điểm du lịch hấp dẫn tại Đức. Đầu tiên là cổng Brandenburg. Đây là một di tích tân cổ điển có từ thế kỷ thứ 18 ở Berlin. Nó được xây dựng trên vị trí của một cổng thành trước đây, theo lệnh của vua phổ Frederick William đệ nhị. Sau khi ông tạm thời khôi phục trật tự trong cuộc cách mạng Batavian, cổng Brandenburg được làm bằng đá xà thạch với chiều cao lên tới 26 m. Đây được coi là một công trình kiến trúc biểu tượng của thủ đô Berlin.
nơi đã từng là một phần của bức tường Berlin trong một vài thập kỷ. Thành phố Hamburg. Đây là thành phố lớn thứ hai của Đức, nằm bên bờ sông Elbe. Hamburg từ lâu đã trở thành một trong những hải cảng quan trọng và nhộn nhịp bậc nhất châu Âu. Bên cạnh những kiến trúc cung điện độc đáo, thành phố còn nổi tiếng với khu đèn đỏ rực rỡ, nơi bạn có thể tìm thấy những câu lạc bộ thoát y, nhà thổ và nhiều quán bar thời thượng. Đảo Hügen. Đây là hòn đảo lớn nhất ở nước Đức, nằm bên bờ biển Baltic. Hòn đảo được thiên nhiên ban tặng cho những cảnh quan tuyệt đẹp, cùng với nhiều khu nghỉ dưỡng lãng mạn. Tại đây, khách du lịch sẽ được trải nghiệm nhiều loại hình giải trí thú vị như chơi golf, cưỡi ngựa, đi xe đạp, lướt ván và bay khinh khí cầu. Thị trấn Rothenburg ob der Tauber. Đây là một thị trấn của bang Bayern. Nó nổi tiếng với khu phố thời Trung Cổ tráng lệ, có nhiều kiến trúc lịch sử được bảo tồn và những con đường trải sỏi duyên dáng. Ngoài ra bạn cũng có thể ghé thăm nhiều địa điểm khác, như quảng trường Marienplatz nằm ở thành phố München, thủ phủ của tiểu bang Bayern. Lâu đài Hohenzollern nằm tại quận Bisingen, thuộc tiểu bang Baden-Württemberg. Nhà thờ Cologne nằm ở thành phố Cologne, thuộc tiểu bang Nordrhein-Westphalia. Thung lũng Moselle nằm trên khu vực biên giới giữa Đức, Pháp và Luxembourg. Hồ Constanzi nằm trên biên giới giữa Đức, Áo và Thụy Sĩ. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá nước Đức, cường quốc lớn thứ tư thế giới. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.